Bạn có thể tin được không? Một chiếc UAV có thể nở ra ngay giữa bầu trời từ chính một quả đạn pháo 155mm đang lao đi với tốc độ siêu âm. Điều tưởng như chỉ có trong phim khoa học viễn tưởng ấy lại được Trung Quốc biến thành sự thật với dự án Tianyan. Khi quả đạn đạt đến độ cao đã lập trình, vỏ đạn tách ra và từ bên trong, một UAV nhỏ gọn bung cánh, kích hoạt hệ thống dẫn đường rồi lập tức thực hiện trinh sát, chỉ thị mục tiêu hoặc tấn công siêu chính xác. Công nghệ này không chỉ khiến giới quân sự ngỡ ngàng mà còn khiến Mỹ phải nóng mặt. Làm sao một UAV có thể sống sót qua lực gia tốc khủng khiếp hàng chục nghìn G? Và vì sao nó có thể thay đổi bản chất của pháo binh hiện đại? Nếu bạn muốn khám phá sâu hơn thế giới vũ khí tối tân như thế này, đừng quên nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ những phân tích đặc biệt tiếp theo. Trong bối cảnh cuộc chạy đua công nghệ quân sự trên toàn cầu ngày càng khốc liệt, bất cứ quốc gia nào tạo ra được đột phá trong lĩnh vực pháo binh hoặc công nghệ không người lái đều có thể nhanh chóng chiếm ưu thế chiến trường. Trung Quốc, vốn là một trong những nước đầu tư mạnh vào khoa học quân sự trong 2 thập kỷ gần đây, đã khiến cả thế giới phải chú ý khi giới thiệu dự án đạn pháo tích hợp máy bay không người lái mang tên Tianyan. Đây không chỉ là một sản phẩm công nghệ mới mà còn là một hướng đi hoàn toàn khác với các quốc gia có truyền thống mạnh về UAV như Hoa Kỳ hay Nga. Việc tích hợp một phương tiện bay vào bên trong một quả đạn pháo 155mm là một ý tưởng táo bạo, bởi nó đặt ra hàng loạt thách thức về cấu trúc, gia tốc, hệ thống dẫn đường và khả năng sống sót của UAV khi chịu áp lực cực lớn. Tianyan được Trung Quốc công bố tại một triển lãm quốc phòng vào năm 2024, nơi hàng loạt công nghệ mới được trưng bày nhưng hầu như không có sản phẩm nào thu hút nhiều sự chú ý như loại đạn pháo đặc biệt này. Lý do rất đơn giản, từ trước đến nay, pháo binh truyền thống chỉ có nhiệm vụ bắn đạn nổ, đạn xuyên hoặc đạn dẫn đường. Việc một quả đạn pháo có thể mang theo một UAV đủ khả năng trinh sát độc lập sau khi được phóng ra gần như là điều chưa từng có trong lịch sử chiến tranh hiện đại. Điều này biến Tianyan thành thứ vũ khí lai ghép giữa đạn pháo và máy bay không người lái, mang đến nhiều cách áp dụng chiến thuật hoàn toàn mới. Quá trình hoạt động của Tianyan bắt đầu ngay từ lúc pháo binh khai hỏa. Đạn pháo được nạp vào nòng của các hệ thống tiêu chuẩn như pháo tự hành PLZ-05, pháo kéo FH-70 hoặc pháo tự hành bánh lốp PLC-09. Sau khi rời nòng, đạn sẽ đạt vận tốc cực lớn và chịu lực gia tốc hàng nghìn đến hàng chục nghìn đơn vị G. Đây chính là thách thức quan trọng nhất, vì UAV bên trong phải được cố định hoàn toàn, đảm bảo không bị phá hủy trước khi đến giai đoạn tách vỏ. Khi đạn đạt đến độ cao hoặc tọa độ được lập trình trước, một cơ chế tự động kích hoạt quá trình mở vỏ đạn. Vỏ đạn 155mm sẽ tách làm nhiều phần, rơi ra ngoài không trung, để lộ ra UAV nhỏ gọn bên trong. Ngay khi được giải phóng, UAV sẽ triển khai cánh gập được thiết kế đặc biệt để mở ra nhanh chóng, đảm bảo khí động học khi bắt đầu hành trình bay. Cơ chế bung cánh này phải diễn ra chính xác chỉ trong vài phần trăm giây, bởi UAV cần ổn định hướng bay ngay khi mất vỏ bảo vệ. Sau đó, hệ thống điều khiển chuyển sang trạng thái hoạt động, kích hoạt bộ dẫn đường kết hợp giữa GPS và hệ thống Beidou của Trung Quốc. Nhờ đó, UAV có thể ngay lập tức xác định vị trí không gian, điều chỉnh hướng và độ cao để tiến vào khu vực mục tiêu. Một trong những điểm gây chú ý nhất của Tianyan chính là khả năng tác chiến đa nhiệm. Tùy thuộc vào cấu hình, UAV có thể được trang bị camera quang điện tử để thu thập hình ảnh độ nét cao, cảm biến hồng ngoại để dò tìm mục tiêu trong đêm, hoặc bộ gây nhiễu điện tử nhằm làm gián đoạn liên lạc của đối phương. Một số phiên bản còn có thể mang theo đầu đạn nhỏ, đủ sức tiêu diệt các mục tiêu giá trị cao như xe bọc thép chở quân, trạm radar, trạm thông tin hoặc các vị trí chỉ huy dã chiến. Điều này cho thấy Trung Quốc không chỉ muốn tạo ra một UAV trinh sát đơn thuần, mà còn là một nền tảng tấn công linh hoạt ngay trong tầm hoạt động của pháo binh. Tầm bắn của đạn pháo mang UAV Tianyan rơi vào khoảng 25 đến 30 km, phụ thuộc loại pháo và góc bắn. Sau khi được triển khai, UAV có thời gian hoạt động từ 15 đến 30 phút, khoảng thời gian đủ dài để quét toàn bộ khu vực mục tiêu trong bán kính từ 10 đến 15 km. Nếu so sánh với UAV cất cánh từ mặt đất, mức độ bất ngờ của Tianyan cao hơn rất nhiều. Thay vì phải chuẩn bị bệ phóng, đội ngũ vận hành hoặc vị trí triển khai, chỉ cần một quả đạn pháo duy nhất là UAV đã có thể xuất hiện ngay sau tuyến đầu đối phương. Trong chiến tranh hiện đại, nơi mọi phút giây đều quan trọng, tốc độ triển khai như vậy có thể tạo ra lợi thế chiến thuật quyết định. Công nghệ này cũng cho phép pháo binh Trung Quốc tự tin hơn trong các trận đánh mà trước đây họ phải phụ thuộc vào UAV phóng từ bệ hoặc UAV tầm xa truyền thống. Nhờ việc kết hợp hai yếu tố tưởng như hoàn toàn khác biệt, Tianyan mang lại khả năng tiếp cận mục tiêu cực nhanh và giảm thiểu tối đa thời gian phản ứng của đối phương. Ngoài ra, việc không cần bệ phóng chuyên dụng giúp che giấu ý đồ chiến thuật. Đối phương chỉ thấy pháo binh khai hỏa như bình thường, mà không biết rằng một UAV đang âm thầm bay đến để theo dõi hoặc tấn công họ. Nhiều chuyên gia quân sự đánh giá rằng đây chính là bước tiến có thể khiến bản chất pháo binh hiện đại thay đổi mạnh mẽ. Thay vì chỉ là lực lượng hỏa lực tầm xa, pháo binh giờ đây có thể trở thành nền tảng trinh sát và chỉ thị mục tiêu độc lập. Điều này đặc biệt quan trọng trong môi trường chiến tranh nơi nhiễu điện tử và pháo binh đối kháng diễn ra liên tục, buộc các lực lượng phải nhanh nhạy và linh hoạt hơn. Tianyan cho thấy Trung Quốc không chỉ muốn bắt kịp xu hướng thế giới, mà còn muốn tạo ra một chuẩn mực mới cho sự kết hợp giữa pháo binh và UAV. Khi quan sát kỹ thiết kế của đạn pháo tích hợp UAV Tianyan,
Người ta có thể thấy rằng đây không phải là một ý tưởng đơn giản được hình thành trong thời gian ngắn. Để một UAV có thể tồn tại bên trong một quả đạn pháo 155mm, đồng thời chịu được lực giật lùi, áp suất trong nòng và vận tốc siêu âm khi rời nòng, đội ngũ kỹ sư buộc phải tạo ra một cấu trúc hoàn toàn khác biệt so với các UAV truyền thống. Vỏ đạn của Tianyan được chế tạo từ hợp kim đặc biệt, có khả năng chống biến dạng và chịu nhiệt độ cực cao. Khi đạn được khai hỏa từ các hệ thống như PLZ-05 hoặc FH-70, nhiệt lượng sinh ra có thể đạt tới hàng nghìn độ C trong thoáng chốc và áp suất trong nòng pháo có thể phá hủy bất cứ vật thể nào không được thiết kế chuẩn xác. Vì vậy, phần vỏ đạn phải đảm bảo hai nhiệm vụ, bảo vệ UAV và vẫn giữ được phân bổ trọng lượng phù hợp để đạn bay ổn định. Bên trong phần vỏ đó là một UAV cỡ nhỏ với thiết kế cánh gập. Việc sử dụng cánh gập là điều bắt buộc, bởi không gian trong đạn pháo 155mm vô cùng hạn chế. Những cấu trúc như động cơ, pin, cảm biến, anten liên lạc và bộ dẫn đường đều phải được bố trí sao cho vừa vặn đến từng mm. Trung Quốc đã áp dụng hệ thống mô phỏng khí động học để tối ưu hóa thiết kế này, giúp UAV có thể bung cánh ngay sau khi tách vỏ đạn mà không gặp hiện tượng xoay mất kiểm soát hoặc rơi tự do. Việc bung cánh đúng thời điểm là yếu tố sống còn, bởi nếu sai lệch chỉ vài phần của một giây, UAV có thể bị lật, mất thăng bằng và thất bại ngay lập tức. Phần quan trọng tiếp theo chính là hệ thống dẫn đường. UAV Tianyan không chỉ sử dụng GPS truyền thống mà còn kết hợp với Beidou, hệ thống định vị của Trung Quốc. Sự kết hợp này mang lại độ chính xác cao hơn, đồng thời giảm lệ thuộc vào tín hiệu vệ tinh ngoại quốc trong môi trường chiến tranh. Cảm biến quang điện tử được đặt ở phần đầu UAV, cho phép nó quét khu vực phía dưới với độ nét cao, từ đó tìm ra các mục tiêu như xe bọc thép, pháo tự hành, bộ binh di chuyển, công trình phòng thủ hoặc trạm radar. Các phiên bản cao cấp hơn còn có cảm biến hồng ngoại, cho phép hoạt động trong đêm hoặc trong điều kiện thời tiết xấu. Không chỉ phục vụ nhiệm vụ trinh sát, UAV Tianyan còn có thể đảm nhận vai trò chỉ thị mục tiêu cho pháo binh hoặc tên lửa. Khi UAV bay qua khu vực chiến đấu, nó có thể gửi tọa độ mục tiêu về hệ thống điều khiển mặt đất trong thời gian thực, cho phép pháo binh điều chỉnh đường bắn với sai số rất thấp. Điều này đặc biệt hữu ích đối với pháo tự hành như PLZ-05, vốn có khả năng bắn loạt nhiều viên với tốc độ cao. Nhờ UAV chỉ thị mục tiêu, toàn bộ trận địa pháo có thể tấn công một mục tiêu quan trọng trong vài chục giây mà không cần trinh sát viên mặt đất hay UAV tầm xa truyền thống. Một điểm đáng chú ý khác là khả năng mang theo đầu đạn nhỏ. Tuy kích thước hạn chế, UAV bên trong Tianyan vẫn có thể gắn một đầu nổ mini, đủ sức phá hủy các mục tiêu có giá trị chiến thuật như xe bọc thép hạng nhẹ, xe tải quân sự, đài chỉ huy dã chiến hoặc trạm thông tin. Đòn tấn công từ UAV loại này có thể khiến đối phương hoàn toàn bất ngờ, bởi họ sẽ không ngờ rằng chỉ một quả đạn pháo lại có thể biến thành một vũ khí tấn công độc lập ngay phía sau phòng tuyến của mình. Điều này bổ sung cho khả năng pháo kích truyền thống và tạo ra thế tiến công hai tầng. Tầng thứ nhất là hỏa lực từ pháo binh, tầng thứ hai là UAV hoạt động sâu trong lòng trận địa đối phương. Một số phiên bản của Tianyan còn có khả năng gây nhiễu điện tử. Khi UAV tiến vào khu vực có hệ thống liên lạc hoặc radar của đối phương, nó có thể kích hoạt bộ phát nhiễu tần số cao nhằm làm gián đoạn hoạt động của quân địch. Trong bối cảnh chiến tranh hiện đại, nơi tác chiến điện tử giữ vai trò then chốt, một phương tiện nhỏ nhưng có thể xâm nhập bằng cách ẩn mình trong đạn pháo là ưu thế rất lớn. Đây cũng là lý do nhiều chuyên gia quốc tế xem Tianyan như một công cụ hỗn hợp giữa UAV, đạn pháo và vũ khí tác chiến điện tử. Khả năng kháng nhiễu của UAV Tianyan cũng được chú trọng. Trong tình huống đối phương triển khai hệ thống gây nhiễu mạnh, UAV có thể chuyển sang chế độ bay tự động theo lộ trình đã lập trình từ trước. Điều này giúp nó vẫn hoàn thành được nhiệm vụ ngay cả khi mất liên lạc với điều khiển viên. Khi đạt đến điểm kết thúc nhiệm vụ, UAV có thể quay về hoặc tự hủy để tránh bị đối phương thu giữ. Không chỉ về mặt công nghệ, tính thực tiễn của Tianyan còn nằm ở khả năng tương thích với nhiều hệ thống pháo binh. Trung Quốc không cần sản xuất một loại pháo hoàn toàn mới để sử dụng loại đạn này, bởi Tianyan được thiết kế theo tiêu chuẩn 155mm phổ biến. Điều này giúp giảm chi phí, tăng tốc độ triển khai và mở rộng phạm vi sử dụng trên nhiều phương tiện khác nhau. Các hệ thống như PLZ-05, FH-70 hay PLC-09 đều có thể bắn loại đạn này mà không cần chỉnh sửa lớn, tạo điều kiện thuận lợi cho việc trang bị đại trà. Tất cả những yếu tố trên khiến Tianyan trở thành công nghệ không chỉ mang tính đột phá mà còn có giá trị chiến đấu thực tế. Trong nhiều tình huống, UAV từ đạn pháo có thể cung cấp thông tin chiến trường trong vài phút, thay vì mất hàng giờ để triển khai trinh sát viên hoặc điều UAV phóng từ mặt đất. Sự kết hợp giữa tốc độ của pháo binh và tính linh hoạt của UAV có thể giúp Trung Quốc nắm quyền chủ động trong các trận đánh tốc độ cao, đặc biệt tại những khu vực có địa hình phức tạp hoặc nguy cơ bị đối phương phát hiện khi triển khai UAV truyền thống. Công nghệ của Tianyan cho thấy Trung Quốc đang tìm cách tạo ra sự hòa trộn giữa các loại vũ khí tưởng chừng khác biệt, đưa pháo binh lên một tầm cao mới. Với khả năng vừa trinh sát, vừa chỉ thị mục tiêu, vừa tấn công bổ trợ, UAV trong đạn pháo mở ra một xu hướng hoàn toàn mới trong chiến lược quân sự. Những hệ thống như vậy cho thấy chiến trường tương lai sẽ không còn đơn thuần dựa trên hỏa lực mạnh, mà sẽ dựa vào khả năng thu thập thông tin và phản ứng nhanh chóng trên từng giây từng phút. Tianyan chính là dấu hiệu rõ ràng nhất của sự chuyển mình ấy.
Sự xuất hiện của dự án Tianyan không chỉ là một bước tiến trong kỹ thuật chế tạo đạn pháo mà còn mang ý nghĩa chiến lược sâu sắc trong việc định hình học thuyết tác chiến mới của Trung Quốc. Trong nhiều năm qua, Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc luôn theo đuổi mục tiêu hiện đại hóa lực lượng, đặc biệt trong lĩnh vực pháo binh, nhằm thu hẹp khoảng cách với những cường quốc như Hoa Kỳ và Nga. Sự kết hợp giữa pháo binh truyền thống và UAV vốn không phải là ý tưởng hoàn toàn mới, nhưng cách mà Trung Quốc triển khai với khả năng hóa sinh UAV ngay từ một quả đạn pháo tiêu chuẩn đã đưa khái niệm này lên một tầm cao hoàn toàn khác. Nhờ đó, pháo binh không chỉ là công cụ tấn công tầm xa mà còn trở thành một hệ thống thu thập thông tin và chỉ thị mục tiêu độc lập trên chiến trường. Ở cấp độ chiến lược, Tianyan mang lại khả năng tạo lợi thế ở những khu vực tranh chấp có cường độ xung đột thấp nhưng yêu cầu khả năng phản ứng nhanh. Với việc UAV có thể được triển khai trong vài phút chỉ bằng một phát bắn, Trung Quốc có thể giám sát những khu vực trọng yếu mà không cần điều động các phương tiện lớn hoặc dễ bị phát hiện. Khả năng này đặc biệt quan trọng trong môi trường tác chiến hiện đại, nơi ưu thế thông tin quyết định phần lớn kết quả trận đánh. Việc không cần bệ phóng giúp Tianyan trở thành công cụ giám sát linh hoạt, kín đáo và khó đoán hơn nhiều so với các hệ thống UAV truyền thống. Không chỉ dừng lại ở đó, Tianyan còn là biểu tượng của sự tự chủ công nghệ. Trung Quốc vốn đầu tư mạnh vào lĩnh vực quốc phòng nhằm thoát khỏi sự phụ thuộc vào công nghệ nước ngoài. Việc phát triển thành công một hệ thống đạn pháo tích hợp UAV với hệ thống dẫn đường kết hợp GPS và Beidou cho thấy nước này đã đạt mức độ tự lực đáng kể. Trong bối cảnh cạnh tranh chiến lược ngày càng căng thẳng, khả năng tự chế tạo vũ khí thông minh giúp Trung Quốc giảm thiểu rủi ro bị cấm vận công nghệ và duy trì sức mạnh quân sự ổn định. Tuy nhiên, đằng sau những thành công ấy là hàng loạt thách thức không nhỏ. Một trong những vấn đề lớn nhất là độ bền của UAV. Khi bị bắn ra, UAV phải chịu gia tốc cực lớn, đủ sức phá hủy hầu hết các linh kiện điện tử thông thường. Điều này đặt ra yêu cầu rất cao đối với vật liệu và kỹ thuật cố định bên trong thân đạn. Nhiều chuyên gia cho rằng Trung Quốc đã phải trải qua hàng trăm lần thử nghiệm để UAV có thể sống sót qua giai đoạn này. Ngay cả khi UAV vượt qua cú sốc ban đầu, kích thước nhỏ của nó cũng giới hạn khả năng mang theo các cảm biến mạnh, pin dung lượng cao hoặc đầu đạn lớn. Điều đó có nghĩa là trong một số nhiệm vụ phức tạp, UAV sẽ không thể thay thế được các loại UAV lớn hơn, đặc biệt là trong các chiến dịch quy mô rộng đòi hỏi phân tích dữ liệu chuyên sâu. Chi phí của Tianyan cũng là vấn đề cần cân nhắc. Một quả đạn pháo thông thường có chi phí thấp, dễ sản xuất hàng loạt, trong khi một quả đạn pháo mang UAV sẽ đắt hơn nhiều lần. Nếu được sử dụng quá thường xuyên, điều này có thể gây áp lực lên ngân sách quốc phòng, nhất là trong các cuộc xung đột kéo dài. Vì vậy, nhiều khả năng Tianyan sẽ được sử dụng có chọn lọc, tập trung vào những mục tiêu chiến lược hoặc các nhiệm vụ đòi hỏi sự bất ngờ và tốc độ cao. Tuy nhiên, lợi ích mà Tianyan mang lại vẫn vượt trội so với những khó khăn trên. Nếu đặt trong bối cảnh chiến tranh hiện đại, nơi các lực lượng thường xuyên áp dụng chiến thuật cơ động nhanh và che giấu vị trí, một UAV phóng từ đạn pháo có thể trở thành yếu tố thay đổi cục diện. Chỉ cần một khẩu pháo tự hành như PLZ-05 có mặt ở khu vực tiền tuyến, Trung Quốc có thể lập tức mở màn một hoạt động trinh sát mà không cần chuyển quân hoặc xây dựng trận địa phóng UAV. Điều này giúp giảm nguy cơ bị đối phương phát hiện, đồng thời rút ngắn đáng kể thời gian phản ứng trước các tình huống bất ngờ. Tầm quan trọng của Tianyan còn nằm ở khả năng hỗ trợ các lực lượng khác. Ví dụ, khi UAV cung cấp tọa độ mục tiêu chính xác, tên lửa tầm ngắn hoặc tầm trung của Trung Quốc có thể tấn công với độ hiệu quả cao hơn. Trong các chiến dịch lớn, việc kết hợp pháo binh, UAV và tên lửa chiến thuật sẽ tạo ra mạng lưới tấn công đa lớp, khiến đối phương khó có khả năng phòng thủ hiệu quả. Đây chính là xu hướng tác chiến mà nhiều quốc gia đang theo đuổi, nhưng Trung Quốc là một trong những nước đi tiên phong bằng cách thu nhỏ UAV để tích hợp nó vào vũ khí pháo binh. Trong tương lai gần, dự án Tianyan được dự đoán sẽ tiếp tục được cải tiến. Các cuộc thử nghiệm thực địa dự kiến hoàn tất vào cuối năm 2025, mở ra cơ hội sản xuất hàng loạt nếu mọi thông số đạt yêu cầu. Khi bước vào sản xuất quy mô lớn, chi phí cho mỗi quả đạn có thể giảm xuống, giúp tăng khả năng triển khai trên diện rộng. Đồng thời, các phiên bản nâng cấp của UAV có thể được trang bị pin tốt hơn, cảm biến mạnh hơn hoặc động cơ hiệu suất cao hơn, mở rộng phạm vi nhiệm vụ mà nó có thể đảm nhận. Không thể loại trừ khả năng Trung Quốc sẽ kết hợp trí tuệ nhân tạo vào các phiên bản tương lai của Tianyan. Nếu điều đó xảy ra, UAV không chỉ trinh sát hoặc tấn công theo lệnh mà còn có thể tự đánh giá môi trường chiến thuật, lựa chọn mục tiêu ưu tiên và tối ưu hóa đường bay. Khi được trang bị cho hàng loạt khẩu pháo trên khắp chiến tuyến, hệ thống này sẽ hình thành một mạng lưới giám sát và tấn công chủ động, gia tăng sức mạnh áp đảo trên chiến trường. Nếu Tianyan thành công và được đưa vào biên chế, nó có thể trở thành một trong những đại diện đầu tiên của thế hệ đạn pháo thông minh tích hợp UAV. Sự kết hợp đầy táo bạo này mở ra một hướng tiếp cận mới trong nghệ thuật chiến tranh, nơi mỗi quả đạn không chỉ là một phương tiện tấn công mà còn là một cỗ máy thu thập thông tin độc lập. Điều này báo hiệu rằng pháo binh trong tương lai không còn bị giới hạn bởi đường đạn, mà có thể vươn xa hơn nhờ sự hỗ trợ của các UAV nhỏ gọn, cơ động và khó bị phát hiện. Dự án Tianyan cho thấy sự thay đổi mạnh mẽ trong tư duy phát triển vũ khí của Trung Quốc, nơi mà pháo binh truyền thống được kết hợp một cách đầy táo bạo với công nghệ máy bay không người lái. Việc một UAV nhỏ có thể được bắn ra từ một quả đạn pháo 155mm và ngay lập tức thực hiện nhiệm vụ trinh sát.
Chỉ thị mục tiêu hoặc tấn công đã đánh dấu bước ngoặt quan trọng trong chiến lược hiện đại hóa quân sự. Khi pháo binh vốn được xem là lực lượng hỏa lực tuyến sau nay trở thành một nền tảng đa nhiệm, chiến trường tương lai chắc chắn sẽ thay đổi theo cách mà rất ít quốc gia có thể lường trước. Khả năng triển khai UAV gần như tức thời, không cần bệ phóng, không cần chuẩn bị mặt đất, giúp lực lượng Trung Quốc có được lợi thế lớn trong các tình huống yêu cầu tốc độ phản ứng cao. Điều này khiến đối phương gặp khó khăn trong việc dự đoán chiến thuật, đồng thời tạo áp lực không nhỏ lên những cường quốc quân sự khác như Hoa Kỳ và Nga. Những thách thức về kỹ thuật trong quá trình tích hợp UAV vào đạn pháo là rất lớn, từ khả năng chịu gia tốc cực mạnh cho đến giới hạn không gian bên trong thân đạn. Thế nhưng, việc Trung Quốc có thể tiến gần đến giai đoạn thử nghiệm cuối cùng cho thấy họ đã đạt được trình độ nghiên cứu và chế tạo đáng nể trong lĩnh vực khí tải công nghệ cao. Mặc dù UAV từ đạn pháo có kích thước nhỏ và còn hạn chế về tải trọng, nhưng khả năng tạo ra yếu tố bất ngờ và sự tiện lợi trong triển khai lại khiến nó trở thành một công cụ vô cùng giá trị trên chiến trường. Trong bối cảnh xung đột hiện đại nơi mỗi giây đều quan trọng, ưu thế triển khai nhanh chính là yếu tố mang lại sự khác biệt. Nếu các cuộc thử nghiệm thực địa trong năm 2025 diễn ra thuận lợi, Tianyan có thể trở thành một vũ khí định hình lại cách pháo binh được sử dụng trong thế kỷ 21. Một quả đạn pháo này không chỉ mang theo thuốc nổ hay đầu đạn xuyên giáp mà còn có thể trở thành mắt thần di động, hoạt động sâu trong lãnh thổ đối phương mà không cần bất kỳ cơ sở hạ tầng nào. Khi đặt dự án này trong bối cảnh cuộc cạnh tranh công nghệ quân sự giữa các nước lớn, có thể thấy rõ Trung Quốc đang muốn chứng minh rằng họ không chỉ theo kịp mà còn sẵn sàng dẫn đầu trong những lĩnh vực vũ khí thế hệ mới. Nếu bạn muốn tiếp tục khám phá những công nghệ quân sự đột phá như Tianyan hay tìm hiểu sâu hơn về các loại vũ khí đang thay đổi bộ mặt chiến tranh hiện đại, hãy nhấn đăng ký kênh Hồ Sơ Quân Giới. Sự ủng hộ của bạn sẽ giúp chúng tôi có thêm động lực để mang đến những phân tích sắc bén, những câu chuyện chân thực nhất từ thế giới quân sự và những góc nhìn mà bạn khó có thể tìm thấy ở bất cứ nơi nào khác. Đừng quên bật thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video mới nào.